Ước mơ của bạn là gì? Ai cũng từng là trẻ con, và chắc hẳn ai cũng đã từng có những ước mơ. Với mình thì ước mơ là một thứ có vẻ đẹp tinh khôi, giống như những đóa hoa này, là thứ được kết tinh sau cả một quá trình ấp ủ và nuôi dưỡng. Không phải ngẫu nhiên mà trong bạn xuất hiện một ước mơ nào đó. Ước mơ được hình thành qua quá trình chúng ta trải nghiệm và cảm thụ thế giới này theo một cách riêng nào đó, rồi chọn lọc ra những giá trị tinh túy nhất để kết thành. Ước mơ thuở nhỏ của mình là trở thành họa sĩ. Suốt những năm tháng học trò, với những dụng cụ thông thường của học sinh ở vùng nông thôn nghèo, mình đã vẽ rất nhiều bức tranh. Mình nhớ mãi bức tranh có kích thước bằng tờ báo tường. Trong đó, mình vẽ lại bức tranh in trong chiếc khay úp tách trà của mẹ mình. Đó là bức tranh mà mình tâm đắc nhất. Rồi mình chọn một vị trí đẹp nhất trong nhà để treo lên. Bức tranh ấy đã được trưng trong nhà mình qua nhiều năm, cho tới khi màu sáp phai mờ hết. Mình còn vẽ nhiều tranh để tặng bạn bè nữa cơ. Đối với mình lúc ấy thì tranh là thứ quý giá nhất mà mình có thể có để làm quà tặng. Hồi đó, mình nghe nhiều người lớn nói rằng họa sĩ nghèo lắm. Rồi càng lớn lên, tư tưởng phải có một công việc ổn định để phụ giúp gia đình ngày một hình thành rõ hơn trong mình. Nên ước mơ về hội họa của mình ngày một phai nhạt dần. Dù cho đến khi chọn trường đại học, mình vẫn còn đắn đo về việc có thi vào trường mỹ thuật hay không. Nhưng sau cùng, mình quyết định lựa chọn trường ngân hàng vì đó là ngành hot trong thời kỳ này. Và vì mình nghĩ rằng bố mẹ mình sẽ khó có thể chi trả chi phí học tập cho mình nếu mình theo ngành mỹ thuật. Mình cũng không muốn trở thành gánh nặng cho bố mẹ. Mình vốn là đứa thích học, nhưng những năm đại học của mình lại trở thành những năm tháng dài lê thê. Bởi vì mình luôn cảm thấy đây không phải là môi trường khiến mình được sống đúng với tố chất, với sở thích và sở trường của mình. Để rồi bao nhiêu năm tháng qua, hễ cứ gặp ai thích vẽ, hễ cứ bắt gặp một họa sĩ nào đang vẽ trên phố, trong mình lại dấy lên một sự đồng điệu thầm lặng. Những lúc ấy, mình lại nhận ra mình vẫn muốn dành một phần trong cuộc đời mình để phác họa nên những bức tranh về màu sắc của cuộc sống này. Bây giờ mình 34 tuổi và mình bắt đầu tự học vẽ một cách nghiêm túc. Dù không nhất định phải trở thành một họa sĩ nữa, nhưng vẽ vẫn là một niềm yêu thích của mình, vẫn khiến mình được sống trong một thế giới rất riêng, không gì có thể làm xáo động được. Cũng hơi muộn một chút nhỉ, nhưng không sao. Dù sao thì những năm tháng đã qua cũng chẳng hề uổng phí với mình.
Mình vô tình thấy bức tranh sơn dầu này trên mạng. Mình rất thích bố cục và ánh sáng của bức tranh, nên mình quyết định sẽ dùng nó làm mẫu để vẽ thử. Mình có một ít màu acrylic mua từ 2 năm trước nhưng rất ít dùng, nay dùng để học vẽ luôn. Mình sẽ sớm thử bằng sơn dầu khi cảm thấy mình đã vẽ tốt hơn một chút. Đây là lần thứ 2 mình vẽ tranh bằng acrylic. Chất liệu này khá rẻ, lại dễ sử dụng, nhanh khô và có độ che phủ tốt. Nhưng khi vẽ tranh nhiều lớp trong thời gian dài thì đặc tính nhanh khô lại trở thành nhược điểm. Tranh chưa vẽ xong nhưng màu trên khay đã khô mất rồi. Ban đầu, mình đã khá bối rối khi không biết bắt đầu từ đâu. Mình quan sát kỹ bức tranh và quyết định bắt đầu từ phần nền sâu và tối nhất. Có khá nhiều lỗi mình đã phải điều chỉnh, phủ lại nền và vẽ lại các chi tiết khi vẽ bức tranh này. Đó là những kinh nghiệm giúp mình hiểu rõ hơn khi xem các video hướng dẫn về sau. Thật thế, bạn sẽ thấy thật lùng bùng khi nghe một mớ lý thuyết suông. Nhưng nếu bạn đã từng trải nghiệm, đã từng sai và sửa sai, thì sự hướng dẫn mới trở nên có giá trị rõ nét. Trong bất cứ lĩnh vực nào, đừng ngại thử trước bằng nhận thức riêng của chính mình. Như thế, bạn sẽ không bị đóng khung trong những kinh nghiệm của người khác, mà khi ấy, những chỉ dẫn sẽ trở thành gợi ý để bạn hoàn thiện theo cách của chính bạn.
Đa số chúng ta sẽ bỏ lỡ ước mơ trong đời mình vì nhiều lý do: mưu sinh, trách nhiệm hay sợ hãi, để rồi đi qua cuộc đời với một nỗi canh cánh trong lòng. Người ta thường tiếc nuối về những điều chưa kịp thực hiện nhiều hơn là những điều đã làm mà. Khi bạn chọn từ bỏ ước mơ vì nghĩ rằng mình không có cơ hội nào để thực hiện được, nó sẽ trở thành một khối u trong bạn, đôi lúc khiến bạn đau đớn. Vì thế, đừng dễ dàng từ bỏ, bởi vì chẳng phải đó là những điều đẹp đẽ nhất mà bạn muốn đem lại cho chính mình hay sao? Thay vì thế, hãy bắt đầu lên kế hoạch để thực hiện nó ngay bây giờ. Chắc chắn bạn có thể làm được theo một cách nào đó. Bạn hãy tin vào chính mình. Hãy để ước mơ của bạn được nảy nở rực rỡ như những đóa hoa.